mấy công ty khác, công ty nào được hàng bên đi làm rất là tốt đấy. Em tưởng cái này chỉ là mới nhưng mà chờ nhưng mà chờ em không hả? Của em thấy bọn ta vẫn làm cửa em đang ép thôi. Hay là do người ta pha keo kiểu gì ấy? Chắc không ăn thôi. Đâu chứ vậy ta? Nếu mà có nhanh hơn thì nhanh hơn ít chứ làm gì mà nhanh hơn nhiều đúng không? Dạ.